Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Ở cuối tập 124, sau khi bị tán ma truy đuổi, nhờ sự trợ giúp của cổ yêu, Vương Lâm đã phần nào áp chế được việc bị tán ma thôn phệ. Lúc này, ở bên trong long đàm, chỉ thấy Vương Lâm đang mặc bộ giáp đen, khoanh chân ngồi lặng im với đôi mắt nhắm nghiền. Trước mặt hắn là một đại hán có dung mạo giống hệt Lăng Thiên Hậu, toàn thân bị phong ấn trong khối thủy tinh tím, các vết thối giữa đang dần khép lại. Suốt mấy tháng qua, Vương Lâm dùng lực lượng của mình và cổ yêu để áp chế tán ma trong trạng thái hôn mê. Ý định của hắn là cắn nuốt tà ma này để tăng tu vi, nhưng do thực thể này quá mạnh, Vương Lâm chỉ có thể phong ấn tạm thời mà thôi. Sau một thời gian dài, Vương Lâm bây giờ mới mở mắt lẩm bẩm nói, muốn nuốt lấy tà ma này, với tu vi hiện tại của ta là không thể làm được, chỉ có thể tăng thêm lạc ấn, sau này dùng để luyện thành nguyên thần thứ hai. Hít sâu một hơi, khi tu vi đã ổn định, Vương Lâm đứng dậy, bộ giáp đen tỏa ra ma khí nồng nặc, khiến hắn trông như một ma tôn. Đến đây, Vương Lâm tự lẩm bẩm, thân thể và nguyên thần đã hoàn toàn dung hợp, chân chính ổn định tu vi vấn đỉnh, không còn nguy hiểm. Hơn nữa, ta vẫn còn chuyện phải lập tức đi làm. Kiếm khí còn lại của kiếm tôn Lăng Thiên Hậu, ta nhất định phải đoạt được. Vật ấy để lại trong tay đám đệ tử rác rưởi đó, thật quá mức lãng phí. Dứt lời, Vương Lâm lấy ra một bao cổ tay đen, khi đeo vào nó lập tức biến thành một mảng giáp màu đen bao lấy cánh tay. Cùng lúc này, tiếng nói của cổ yêu phát ra từ pho tượng nói, người muốn rời khỏi đây sao? Cổ yêu tiền bối, ngài 3 lần giúp ta, ân này vương mộ không quên. Bây giờ ta có vài việc phải hoàn thành, cần sự trợ giúp của tiền bối. Cổ yêu trầm lặng một lúc rồi mới hỏi, chuyện gì? Vạn bố muốn tìm một kiếm linh, ở trên tháp này có thần thức của nó, xin cổ yêu tiền bối giúp ta tìm. Ở trong quận Thiết Yêu không có khí tức này, nếu ngươi thu hồi cho ta một yêu hoặc tháp cổ ma, sau khi ta hấp thu có thể tìm được nó. Vương Lâm thu hồi bảo tháp gật đầu, sau đó anh ấy chỉ sang đại hán bị phong ấn trong thủy tinh ở bên cạnh nói, người này ta muốn tặng ngươi, nhưng trong 100 năm ngươi nhất định phải đưa một yêu tới gặp ta. Ta muốn đi vào trong cổ yêu truyền thừa, cảm ngộ cảnh giới kỳ dị kia, luyện hóa thần thông của mình. Việc này vốn không khó, nhưng ta hiện tại vì ngươi ra tay nhiều lần, đã hoàn thành trọn vẹn giao hẹn với ngươi, mà ngươi đến bây giờ không có chút xíu cống hiến, cho nên chờ ngươi lấy về một yêu thì lại nói tiếp việc này. Có thể, tuy nhiên với sức lực của một mình ta, sợ là có chút khó khăn. Từ hôm nay trở đi, ngươi sẽ là sứ giả của ta, thân phận ở trên yêu đế. Quận Thiên Yêu của ta bắt đầu khai chiến với quận Hoài Yêu. Sau khi ngươi tới thường đôi yêu tuyển của quận Hoài Yêu, chớ quên khẩu quyết ta truyền cho ngươi. Nghe vậy, Vương Lâm chấp quyền cảm tạ rồi thu lấy thân ảnh hán tử, thân hình nhoáng lên một cái trực tiếp đi ra khỏi long đàm. Không lâu sau, thân hình Vương Lâm bước ra từ hư vô, cầm thân hình hán tử trên tay anh ấy lẩm bẩm. Người này nhất định có quan hệ với kiếm tôn Lăng Thiên Hậu, nằm hắn trong tay nó không chừng ngày sau sẽ có thể dùng tới. Dứt lời, Vương Lâm lăng không, thân hình như tia chớp tiến về nơi xa. Chỉ nháy mắt sau, Vương Lâm thân hình đã xuất hiện ở tại nơi tử tử, gã đệ tử của Lăng Thiên Hậu bỏ mạng lúc trước. Cùng lúc này, ở nơi cái xác tử thử, một gã tu sĩ đã xuất hiện. Hắn nhìn cái xác này với ánh mắt thèm khát lẩm bẩm, tên này chắc chắn có bảo vật. Lời vừa dứt, ngay khi hắn định lục soát cái xác kia, thì phía sau, Vương Lâm đã vô thanh vô tức xuất hiện từ bao giờ. Thấy vậy, tên này sắc mặt đại biến, hắn lại lui ra sau vài bước, ôm quyền nói, vị bằng hữu này, vì sao cản ta thu hồi xác của sư đệ ta? Là sư đệ của ngươi sao? Đương nhiên là sư đệ của ta, chúng ta là đệ tử phái Hợp Vân, người này tên Chu Khúc, ta tên là Đằng Vân. Nghe vậy, Vương Lâm không nói thêm gì mà lạnh lùng tiến về cái xác của tử thử, chỉ lướt qua người tên tu sĩ kia, Vương Lâm đã khiến hắn run sợ. Hắn thầm nhủ, không ổn, thân hình vừa động, đang muốn bỏ chạy, lúc này một tiếng hừ lạnh truyền vào trong tai hắn. Không cần xác của sư đệ ngươi sao? Nếu tiền bối thích cứ việc cầm, vạn bối tuyệt không có một chút oán hận. Nghe vậy, Vương Lâm bình tĩnh, ngưng thần nhìn cái xác, tay phải quyết đoán chém một nhát, từ trong mi tâm của anh ấy bay ra một ngọn lửa. Ngọn lửa không màu bao vây cái đầu tử thử không ngừng thiêu đốt luyện hóa. Bên cạnh, tên tu sĩ kia sợ hãi lắp bắp. Xong rồi, người này có nguyên thần tinh hỏa, chắc chắn là một người tu ma lòng lang dạ sói. Còn Vương Lâm, nhìn tử thử đang bị luyện hóa, anh ấy vẫy nhẹ tay, thủ cấp của hắn đã tiêu tan, chỉ lưu lại một đạo ánh sáng vàng hình cây kiếm lấp lóe. Sau đó, chân trái hắn đá xác tử thử sang hướng Đằng Vân nói, thân thể sư đệ của ngươi trả lại cho ngươi, chôn cất tử tế đi. Nghe vậy, sắc mặt Đằng Vân tái nhợt, nhưng trong mắt hiện lên vẻ sợ hãi, hắn vội vàng đón nhận xác của tử thử luôn mồm nói, dạ, cảm ơn tiền bối, cảm ơn tiền bối. Nói xong, hắn lập tức ôm lấy cái xác phóng đi. Mãi cho tới ngoài mấy chục dặm, toàn thân hắn mồ hôi lạnh ùa ra. Sau đó, tay phải hắn mới vung lên, đem một đám mây bay tới luyện hóa cái xác này. Xong xuôi hắn lẩm bẩm, cái xác này suýt nữa làm hại lão tử, vị tiền bối kia tu vi tuy cao, nhưng đầu óc lại không linh hoạt, may cho ta. Dứt lời, Đằng Vân nhổ một ngụm nước miếng, suy nghĩ lại mọi chuyện vừa rồi, trong lòng vẫn còn sợ hãi, hắn quay đầu nhìn một cái lập tức rời khỏi. Cùng lúc này, sau khi Vương Lâm nuốt kiếm khí của Lăng Thiên Hậu, thân hình lập tức tiến vào trong lòng đất khoanh chân ngồi lặng lặng luyện hóa.
Vào lúc chìm dưới lòng đất, thần thức Vương Lâm khẽ động, lập tức nhận thấy được ở nơi cách đó không xa còn có một cỗ kiếm khí tràn ra. Không chậm trễ, Vương Lâm liền dùng thần thức phóng ra xa tóm lấy nó. Khi kiếm nằm trên tay, Vương Lâm nhìn thấy trên kiếm có một con chuột màu đen, hai mắt đen chuyển động nhìn chăm chăm vào mình. Nhìn nó, Vương Lâm lẩm bẩm: thanh kiếm của Tử Thử, kiếm tôn Lăng Thiên Hậu, nếu có một ngày Vương Lâm ta toàn bộ lấy được 12 thanh kiếm tiếu, người sẽ cảm thấy thế nào? Dứt lời, Vương Lâm cầm kiếm của Tử Thử, đánh lên một đạo thần thức của mình, ném vào trong túi trữ vật. Tiếp theo, anh ấy liền tiến hành luyện hóa kiếm khí của Lăng Thiên Hậu. Trong một tháng tu luyện dưới lòng đất, Vương Lâm đã hoàn toàn làm chủ được kiếm khí của Lăng Thiên Hậu, có thể thu phát tùy tâm, biến hóa 10 phần hay hợp nhất tùy ý, linh hoạt hơn hẳn trước kia. Trong thời gian Vương Lâm bế quan, vùng đất yêu linh chấn động bởi một sự kiện chưa từng có. Quận Thiên Yêu chính thức phát binh 3.000 vạn quân tuyên chiến với quận Hoài Yêu. Đội hình xuất quân của quận Thiên Yêu vô cùng hùng hậu, dẫn đầu là 8 đại yêu soái và 8 vị phó soái đồng loạt xuất kích. Đồng thời, lần này xuất chinh còn có yêu đế của quận Thiên Yêu cũng đích thân lâm trận. Rất nhanh, đại quân chia làm 3 đường, càn quét từ 3 hướng khác nhau và hẹn gặp nhau tại đế đô của quận Hoài Yêu. Đúng ngày đại quân Thiên Yêu tràn vào lãnh địa Hoài Yêu, Vương Lâm cũng chính thức bước ra khỏi lòng đất, sẵn sàng cho những biến động mới. Bước ra từ lòng đất, Vương Lâm lập tức cảm nhận được sát khí nồng nặc từ hàng vạn yêu binh đang hành quân. Vương Lâm cũng nhận ra Cổ Yêu đang mất dần kiên nhẫn nên quyết định phải hành động cẩn trọng hơn. Mục tiêu hàng đầu của hắn là săn lùng các đệ tử của kiếm tôn Lăng Thiên Hậu để thu thập 10 đạo kiếm khí còn lại và tra xét một động phủ bí ẩn. Khi đang na di, Vương Lâm bắt gặp đại quân của quận Thiên Yêu. Từ trong một tòa lầu các, yêu đế bước ra nói: "Vương huynh vẫn như xưa." Nghe vậy, Vương Lâm nhận ra đây chính là người thanh niên mình gặp năm xưa, nay đã lộ rõ thân phận là yêu đế Cổ Vân Độn. Dù vẻ ngoài bình thường, nhưng Vương Lâm phát hiện trong đan điền hắn có một viên yêu tinh vô cùng đặc biệt. Còn phía bên kia, vừa gặp nhau, Cổ Vân Độn liền gọi Vương Lâm là sứ giả tổ linh và đề nghị cả hai xưng hô bằng hữu ngang hàng. Giữa lúc cuộc trò chuyện đang diễn ra, Hứa Lập Quốc trong túi trữ vật liên tục gào thét đòi gặp người đẹp kiếm linh của đế kiếm. Đến đây, Vương Lâm không ngăn cản nữa mà liền thả hắn ra, và ngay lập tức, Cổ Vân Phong cũng triệu hồi đế kiếm từ hư không. Vừa xuất hiện, đế kiếm đã rung động dữ dội và bắn kiếm khí tấn công Hứa Lập Quốc. Hứa Dê dù né tránh vất vả vẫn không quên buông lời tán tỉnh nói: "Nương tử, 10 năm không gặp, Hứa ra ngươi thật là nhớ nhung." Nghe vậy, kiếm linh với hình người hiện ra, tức giận mắng nhiếc cả Vương Lâm và Hứa Lập Quốc, rồi thúc giục kiếm khí tấn công. Thấy linh thể của mình bị bắt nạt, Vương Lâm hừ lạnh một tiếng, dùng tu vi vấn đỉnh trấn tan toàn bộ kiếm khí xung quanh. Cổ Vân Phong thấy vậy liền ra tay thu hồi đế kiếm để tránh xung đột leo thang. Đồng thời, Vương Lâm thu hồi Hứa Lập Quốc vào túi và đi thẳng vào vấn đề chính nói: "Vương mộ tới đây là muốn hỏi một chuyện, yêu tướng Mạc Phi ở nơi nào?" Yêu đế cho biết Mạc Phi hiện đã là phó soái, đang dẫn đầu cánh quân bên trái tiến thành thành Tùng Đào của quận Hoài Yêu. Để thuận tiện cho Vương Lâm hành động, Cổ Vân Phong giao cho hắn một ngọc giản màu trắng, cho phép hắn điều động thiên soái. Sau khi nhận ngọc giản, Vương Lâm ôm quyền rời đi ngay lập tức. Đến đây, Cổ Vân Độn nhìn theo bóng Vương Lâm và thở dài, hắn hy vọng thiện ý của mình sẽ giúp cả hai không phải trở mặt thành thù. Và liệu rằng tiếp theo, Hứa Dê có bị sát tinh cho ăn đòn hay không? Cùng theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!